Hồi thứ nhất, 16 năm ân oán, Mễ Tây Cơ phục hận Nam Phi quốc. Oán thù 16 thu đông, nay về cố địa, máu hồng nhuộm đao. Ngày 11 tháng 6, niên hiệu Bính Ngọ, bình nguyên Azteca rột bóng cờ xí. 8 vạn bá tánh dây kính bốn bề, tiếng trống rền vang như sấm dậy. Trước giờ khai chiến, đứng trước hàng quân, chủ soái Montes của đạo quân Mễ Tây Cơ rút gươm chỉ thẳng về phía địch trại, dõng dạc. Hội ba quân tướng sĩ, 16 năm trước cũng tại bình nguyên này, quân ta đã bỏ lỡ thời diệt trừ Nam Phi quốc, đành ngậm ngùi chia nhau một nửa giang sang, bất phân thắng bại. Mũi hận ấy, trời cao đất dày chứng giám. Hôm nay, bọn họ lại dám dẫn xác đến đây. Thiên thời địa lợi, nợ máu phải trả bằng máu. Hãy dương cao cờ đại bàng, nghiền nát lũ sư tử Câu Dông. Quân sĩ nghe đoạn, khí thế ngút trời, giáo mát gõ vào khiên đồng vang dội. Phía bên kia, quân Nam Phi quốc dàn trận, giáp sắt Cầu Dông rực rỡ, khiên da trâu to bản. Thủ thành đại tướng quân William đứng trấn giữ Long Môn, ánh mắt kiên định như đá tảng. Giám quân Sampaio phất cờ lệnh, tiếng tù già rút lên, đại chiến chính thức bùng nổ. 1 canh giờ vừa điểm, tướng Mokoena của Nam Phi quốc xuất chiêu quá ác liệt, không tuân thượng lệnh, vi phạm quân kỷ. Giám quân Sampaio lập tức ban cho một lệnh bài màu vàng, ghi tội vào sổ tử, sau này sẽ xử. Lừa lúc địch quân chưa kịp chỉnh đốn hàng ngũ, quân tâm chưa yên, mãnh tướng Quinions Mễ Tây Cơ thi triển khinh công lướt trận như bay, đón đường kiếm cự người phó tướng, tung người thi triển tuyệt kỹ phóng long tiễn. Ngọc tỷ xé rách không trung, găm thẳng vào tên quân giữ cổng thành. Tướng thủ thành Williams dù cố gắng hết sức cũng đành bất lực. Mễ Tây Cơ phá tan cổng thành phía bắc. 8 vạn bá tánh trên thành hò reo chấn động. Quân Nam Phi quốc rối loạn đội hình, vội vã lùi về cố thủ. Quá ngọ, bi kịch giáng xuống đầu quân Nam Phi. Tướng Sithon nổi điên phạm thượng với giám quân. Sampaio nổi trận lôi đình, lệnh bài màu đỏ dơ lên. Tước giáp, thu binh phù, tống cổ ra khỏi trận tiền. Sithon cúi đầu rời trận. Quân Nam Phi mất đi một tướng giỏi như rắn mất đầu, quân binh bị tiêu diệt cũng nhiều. Thấy địch quân binh cô thế mỏng, lão tướng Jimenez Mễ Tây Cơ phóng ngựa vào trận. Không lâu, đâu độ 6-7 khắc gì đó, Jimenez đón lấy lưỡi phi đao, xoay người tung ra cú lưu tinh cước sấm sét. Phi đao như sao băng xé gió, phá tan cổng thành phía tây. Mễ Tây Cơ đại phá 2 cổng thành, quân Nam Phi quốc gần như mất thành tới nơi, không phá nổi một cổng thành nào. Quần nhau một hồi, quân sư Proce lệnh cho tướng Juan lĩnh ấn ra trận hòng cứu vãn thế cục. Nào ngờ Juan vừa nhập trận đã phạm trọng tội, lại nhận ngay tấm lệnh bài màu đỏ. Quân Nam Phi lúc này chỉ còn 9.000 binh, phải đối đầu với 11 vạn binh hùng của quân Mễ Tây Cơ. Thắng bại đã rõ. Chủ soái Montes bên phía Mễ Tây Cơ do quá hăng máu mà phạm luật, cũng bị tước giáp ngay khắc cuối cùng. Song đại cục đã định, không gì xoay chuyển nổi. Trận chiến tàn, trống thu quân vang lên 3 hồi 9 tiếng. Quân Mễ Tây Cơ toàn thắng, đoạt trọn 2 cửa thành, giữ vững thành trì. Tướng Quinones được phong làm đệ nhất công thần của trận chiến. Nam Phi quốc tuy bại trận, lại mất 2 viên hổ tướng, nhưng vẫn ngẩng cao đầu, giữ trọn khí tiết bước ra khỏi bình nguyên Azteca. Hẹn rằng quân tử trả thù 10 năm chưa muộn. Lão Phu chép đến đây, ngẫm thấy binh pháp vô tình. 16 năm luân hồi, ân oán rốt cuộc cũng phân định. Mễ Tây Cơ thắng ở chữ nhẫn và chữ thời. Nam Phi quốc bại không phải do kém tài, mà bại ở chữ nộ. Nổi giận mất khôn, liên tiếp nhận lệnh bài màu đỏ, tự đẩy mình vào thế đường cùng. Cổ nhân có câu: tướng sĩ nhất tâm, kỳ mưu tất thắng. Nhưng tâm đã loạn thì dẫu có 9 vạn dũng sĩ hay 11 vạn quân binh, cũng chỉ là bia đỡ đạn mà thôi. Bởi mới có thơ rằng: Mễ Tây chém tướng đoạt thành, Nam Phi binh dũng nhưng đành bó tay. Muốn biết kết cục như thế nào, xin xem hồi sau sẽ rõ.